Si gặp được Abu, mừng không tả nổi, nói cuối cùng cũng tìm được anh. Abu bảo cô ta đi đi, nói giờ không muốn gặp, Si mặc kệ. Cô ta hỏi vợ cả, nói trước đây tới mấy lần không gặp Abu, có phải đã giấu anh ta không? Vợ cả nói không hề giấu, Abu tới sớm hơn cô ta, giờ đã tìm được rồi, thì dẫn anh ta đi đi, đừng gây chuyện ở đây. Nói xong liền bỏ đi. Si hỏi Abu sao cứ trốn cô ta. Abu nói mình không trốn, anh ta vẫn sống ở nhà vợ cả. Si nói đã tới mấy lần lục khắp nhà, cũng không thấy. Abu bảo sau này không được tới tìm anh ta nữa, muốn cắt đứt quan hệ. Hai người bắt đầu cãi nhau. Vợ cả bảo đừng cãi trong nhà, có gì ra ngoài nói, bên ngoài rộng hơn. Si nói nhất quyết không đi. Abu đi đâu, cô ta theo đó. Abu đang cầu xin vợ cả, không dám làm lớn chuyện. Anh ta ra ngăn cản, bảo vợ cả đừng cãi với Si. Vợ cả kéo Abu đi nhanh, nói đây không phải nhà họ. Bắt dẫn Si đi cùng. Abu biết Si hết tiền, đi theo cô ta chỉ chết đói, nên bảo Si rời đi, nói mình không cần cô ta nữa. Vợ cả bảo họ ra ngoài nói, sợ ồn ào ảnh hưởng hàng xóm. Sơ y nói cứ nói to, cho hàng xóm nghe rõ, nghe xem vợ cả đối xử với chồng thế nào. Abu bảo Si đừng làm loạn, nếu làm lớn, anh ta cũng bị đuổi đi. Si đánh Abu một cái, chê anh ta hèn, rồi đánh thêm mấy cái nữa. Vợ cả lại yêu cầu họ rời đi, nếu không đi, cô sẽ gọi cảnh sát. Sơ y nói sẽ không đi. Abu ở đâu, cô ta ở đó, trừ khi đuổi Abu trước, cô ta mới chịu đi theo. Cô ta tìm Abu hơn nửa tháng, giờ tìm được rồi, không đời nào buông. Abu nói trong lòng không còn tình cảm với Si, cô ta theo cũng vô ích. Giờ anh ta chỉ nghĩ tới vợ cả. Vợ cả bảo làm gì, anh ta làm đó. Vợ cả đẩy Abu một cái, bảo anh ta rời đi, nói không muốn nhìn thấy nữa. Abu nói không được, chỉ cần chưa bị đuổi, anh ta sẵn sàng làm mọi việc. Vợ cả đúng là xui xẻo, gặp phải hai kẻ chỉ biết lợi ích bản thân. Hai người phối hợp ăn vạ, vợ cả tức sắp phát điên. Cô nói cho họ 10 phút, nếu còn không đi, sẽ gọi cảnh sát thật. Nói xong, liền đi dọn bát. Dọn xong quay lại, thấy Abu và Si vẫn đứng đó. Cô hỏi lại lần nữa, đã suy nghĩ xong chưa? Nghĩ xong thì mau đi. Si nói sẽ không đi, vì cô ta là vợ của Abu, phải theo anh ta. Nói xong còn cười, nhìn là biết cô ta đã ăn chắc vợ cả, quyết không chịu rời đi. Si rõ ràng đã nắm thóp vợ cả, cô ta nhất quyết không đi, xem vợ cả có thể làm gì được. Abu lại không vui, anh ta bảo Si rời đi, vì Si ở đây làm phiền, cản trở anh ta gần gũi vợ cả. Si nói ở đây thì liên quan gì tới anh, cô ta chỉ là không có chỗ đi, có chỗ thì đã đi từ lâu. Abu nói, đã không còn tiền thì đừng tới nữa, đừng phá mối quan hệ của anh. Si nói mình hết tiền cũng vì Abu, tiền đều dùng trả nợ cho anh, muốn cô ta đi thì trả tiền lại ngay. Cô ta đã nhìn rõ bộ mặt anh, trả tiền xong sẽ ly hôn. Abu là loại gió chiều nào theo chiều đó, ai cho ăn thì theo người đó. Khi Si còn tiền, anh ta bám lấy nịnh nọt. Giờ Si hết tiền, anh ta chẳng thương xót, còn đuổi người ta đi. Vợ cả dù không ưa Si, nhưng cũng ghét bộ mặt Abu, đối xử quá tệ. Cô bảo Abu dẫn Si đi cùng, dù sao Si đã bỏ tiền giúp Abu ra ngoài, anh ta nên biết ơn, sống cho ra đàn ông. Si lại không nghĩ vậy. Cô ta nói vợ cả đang cười nhạo mình, bảo vợ cả đừng xen vào chuyện họ. Sơ y đúng là không phân biệt phải trái. Vợ cả tức giận bỏ mặc, cảnh báo sắp hết giờ, nếu không đi, vợ cả sẽ gọi cảnh sát thật. Nói xong bảo Si tự lo, rồi cầm chổi dọn nhà. Abu đúng là không biết điều, vợ cả đuổi mà vẫn lì, còn nằm ra đất nghỉ. Loại đàn ông như vậy thật không nên nể nang, cần xử lý mạnh tay. Vợ cả không chịu nổi nữa, cô mượn điện thoại nhiếp ảnh ra, cảnh báo nếu không đi sẽ gọi cảnh sát ngay. Abu đe dọa cô đừng gọi, bảo cô dừng lại. Vợ cả nói không gọi cũng được, chỉ cần họ rời đi. Abu nói nhất quyết không đi, có giỏi thì cứ gọi. Anh ta không sợ, vào trong đó cũng quen rồi, mặt dày vô đối, xem tù như chuyện thường. Vợ cả không mềm lòng nữa, cô gọi điện báo cảnh sát, nói sơ qua sự việc, đọc rõ địa chỉ nhà, còn dặn cử thêm nữ cảnh sát, vì Si cũng có mặt.
muốn đưa cả hai đi. Lần này vợ cả làm rất đúng, cuối cùng cũng quyết tâm. Sau khi gọi xong, cô đưa máy cho nhiếp ảnh ra, rồi tiếp tục rửa bát. Một lúc sau, Abu quay lại, hỏi có gọi chưa? Vợ cả nói đã gọi rồi. Không đi thì vào tù ở vài ngày. Abu dọa sau khi ra, sẽ quay lại gây sự, nói xong ra gọi Si bảo mau rời đi. Cảnh sát sắp tới rồi, Si vẫn chưa vội, hỏi Abu có đi không? Abu nói đi hay không cũng vậy, anh ta chẳng có chỗ về. Si hỏi vợ cả bắt họ vào tù có lợi gì? Vợ cả nói, không muốn vào thì đi ngay, trước khi cảnh sát tới, vẫn còn cơ hội. Vợ cả vẫn quá hiền, nói xong lại vào bếp, Abu lại theo vào, hỏi có thể ly hôn không, sau đó quay lại được không? Vợ cả nói đó là việc của họ, còn tha thứ là chuyện của cô. Abu nghe xong bỏ đi. Một lúc sau, có người gõ cửa, vợ cả ra mở, cảnh sát tới rồi. Vợ cả cuối cùng cũng có chỗ dựa, cô yêu cầu cảnh sát bắt Abu, phải đưa Abu đi. Cảnh sát bắt đầu hỏi theo quy trình, nhưng Abu lên tiếng trước, nói giữa anh ta và vợ cả có hiểu lầm. Đây là chuyện gia đình, không cần làm phiền cảnh sát. Anh ta còn bảo, vợ cả giải thích, vợ cả nói thẳng, đây không còn là việc vặt. Cô nói Abu dẫn Si tới gây rối, ảnh hưởng nghiêm trọng tới mẹ con cô. Si đẩy vợ cả một cái. Cô ta nói vợ cả bịa chuyện, nói ở đây không phải gây rối, vì Abu là chồng vợ cả, ở đây là chuyện bình thường. Vợ cả bắt đầu cãi lại. Cô nói nhà này là cô thuê. Dù là vợ chồng, nhưng Abu chưa từng làm tròn bổn phận, càng không phải người bố tốt. Nếu Abu trả tiền hồi môn, cô sẵn sàng ly hôn. Cảnh sát hỏi Abu có đúng không? Abu nói rất thương con, quan hệ với con rất tốt. Nói vợ cả bịa đặt, cô chê anh ta không kiếm tiền, chê ăn bám, nên mới muốn đuổi đi. Anh ta còn nhờ nhiếp ảnh ra khuyên giúp, bảo vợ cả thông cảm, nói hiếm ai đuổi chồng như vậy. Phải nói Abu rất khéo mồm, cứ bám lấy cảnh sát than thở, mong được giúp đỡ. Abu còn nói đều là đàn ông, cảnh sát nên giúp anh ta, mặt dày tới mức khó tin. Vợ cả nói mình nuôi 2 con. Abu chưa từng hỏi han, đừng nói phụ tiền nhà, giờ còn muốn cô nuôi ngược lại. Không chỉ Abu, còn kéo thêm Sơ Y tới, cả ngày chỉ nằm phòng khách ngủ. Abu nói ngủ để dưỡng sức, để đi tìm việc. Vợ cả hỏi đã đi làm chưa? Chưa làm mà chỉ biết nói miệng. Cảnh sát hỏi Abu có mấy vợ? Vợ cả nói hiện giờ là 3. Abu nói cưới 3 là bình thường, vì chỗ họ cho phép, không ai cản được. Đó là quyền của anh ta. Vợ cả nói cưới mấy cô cũng được, nhưng không được phá ở đây. Cô yêu cầu đưa Abu đi, cô không muốn gặp nữa. Cảnh sát đã hiểu đầu đuôi. Anh nói Abu là đàn ông, phải có trách nhiệm. Đã có 3 vợ, lại còn lười biếng. Abu phản bác, nói mình không lười, chỉ là đang tích lực, đợi kiếm được tiền. Sơ Y thấy không ổn định bỏ chạy, bị giữ lại ngay. Rõ là sợ vào trong tù. Abu còn xin thay cho Si, bảo để cô ta đi. Anh ta chịu vào thay. Vợ cả nói không được, phải đưa cả hai đi, tốt nhất đừng thả ra. Cảnh sát nói hiểu tâm trạng, nhưng lỗi không quá nặng, chỉ giữ được 7 ngày. Vợ cả nói vậy quá nhẹ. Abu lại nói quá nặng, nói chỉ cần giáo dục, không cần bắt giữ. Vợ cả nói nếu chỉ nhắc nhở thì sẽ quay lại gây rối. Abu cười khẩy, nói bắt xong rồi vẫn quay lại. Abu nói thẳng, tưởng bắt lần này là xong sao? Ra ngoài, anh ta vẫn quay lại. Cảnh sát khuyên Abu, hỏi anh ta định sống kiểu này mãi sao? Abu đáp, sống trong đó cũng tốt, ít nhất có ăn có uống, không lo chỗ ở. Abu coi như hết thuốc chữa, là loại mặt dày vô lại, nên để ở trong tù lâu dài. Trước khi áp giải đi, cảnh sát cảnh cáo Abu, sau khi ra tù, không được quay lại quấy rối vợ cả, nếu tái phạm, sẽ bị bắt lại ngay. Sơ Y biện minh, họ không quấy rối, mà muốn sống cùng vì không có chỗ ở. Cảnh sát nói, ở đây chính là làm phiền. Anh khuyên Abu, ra ngoài thì tìm việc, kiếm tiền, thuê chỗ ở riêng, để các vợ không tranh chấp. Abu nói thích nhà vợ cả, muốn ở lại đây, bảo vợ cả đi nơi khác. Vợ cả nói đã trả tiền thuê, không lý gì phải nhường. Hai bên tiếp tục cãi vã, không ai chịu nhường. Cảnh sát cũng rối đầu. Cuối cùng không tranh luận nữa,
giục Abu và Si rời đi, đưa về trụ sở cảnh sát. Abu và Si bị dẫn đi, theo quy định, bị giam giữ 7 ngày. Vợ cả cuối cùng cũng yên ổn. Nhưng chưa xong, Song Sinh nằm dưới đất khóc lớn. Bà mẹ chồng hoảng hốt gọi Xô ra tới nhanh. Nói Song Sinh bị bệnh, mặt đỏ bừng, giống như sốt cao. Xô ra chưa tới, bảo bế con dỗ trước, pha sữa rồi sẽ ra. Bà mẹ chồng bế đứa trẻ lên, ôm vào lòng. Ông bố chồng nghe tin, cũng lo lắng. Đi tới xem, sờ trán đứa trẻ. Kết luận là sốt, quay sang trách Xô ra. Nói cô chăm con không tốt, khiến cháu bị bệnh. Xô ra giải thích, mình chỉ có một mình. Phải chăm tận 2 đứa. Đã bệnh thì phải đi bác sĩ. Ông bố chồng mắng tiếp, nói do cô không để tâm, mới khiến cháu ốm. Bắt cô đi xem ngay, rồi đưa đi bác sĩ. Xô ra sờ trán con, thấy đúng là sốt. Cô cũng hoảng, nói sẽ đưa đi khám. Bảo họ ở nhà nghỉ. Cô bế cả hai đi. Bà mẹ chồng nói phải đi theo. Xô ra nói tự lo được, không cần giúp. Bà mẹ chồng lo, sợ Xô ra ôm con bỏ trốn, nên nhất quyết theo. Ông bố chồng can thiệp, nói để bà mẹ chồng đưa đi bệnh viện, bắt Xô ra ở lại, chăm đứa còn lại, tiện hầu hạ ông. Xô ra không yên tâm. Nói bà mẹ chồng lớn tuổi rồi, khó chăm 2 bé. Ông bố chồng quát, đừng mơ tưởng. Không ai cho cô bế cả hai đi. Bà mẹ chồng là phù hợp nhất, làm việc này được. Nói xong bảo Xô ra thu dọn đồ. Ông vào lấy tiền cho bà mẹ chồng. Xô ra chuẩn bị đồ cho Song Sinh, lén bàn với bà mẹ chồng, muốn tự đưa con đi. Nhưng bị nghe thấy. Ông bố chồng quay lại, cảnh cáo Xô ra, không được tiếp xúc riêng, còn dặn bà mẹ chồng, đừng bị lừa, bảo mau đi ngay. Xô ra nói không cần đề phòng, cô không có tiền. Có đi cũng không sống nổi. Ông bố chồng đáp, biết cô nghĩ gì. Cảnh cáo đừng ép ông ra tay. Xô ra không nghe khuyên, cô kiên quyết, tự đưa Song Sinh đi bác sĩ. Ông bố chồng lo cô nhân cơ hội bỏ trốn, nên nhất quyết không cho đi. Ông ta nói, bắt Xô ra ở nhà dọn dẹp, nấu cơm, để bà mẹ chồng đưa Song Sinh đi chữa trị. Xô ra như không nghe thấy, cô xách túi định rời đi. Ông bố chồng liền cản lại, giật lấy túi của Xô ra, rồi còn động tay với cô. Ông bố chồng thật quá đáng, con của Xô ra đang bệnh mà ông ta vẫn không cho đi theo, chỉ vì sợ cô ôm con bỏ trốn, thật ích kỷ vô cùng, chưa từng thấy bố chồng nào như vậy. Xô ra vì không muốn chậm trễ chữa trị, đành chấp nhận sắp xếp của ông ta, để bà mẹ chồng đưa Song Sinh đi viện. Trước khi đi, Xô ra mở túi, lấy sổ hộ khẩu của Song Sinh, rồi đưa cho ông bố chồng, nhờ đưa cho bà mẹ chồng xem, vì Song Sinh có thể phải nhập viện. Ông bố chồng để trấn an Xô ra, nói chi phí chữa trị ông ta lo, bảo cô yên tâm, đảm bảo chữa khỏi cho Song Sinh. Nói xong liền thúc bà mẹ chồng, bắt thu dọn nhanh rồi đi. Ông bố chồng thúc bà mẹ chồng lại thúc Xô ra, bảo cô thu dọn đồ, nói mình đang bế Song Sinh, không rảnh thu dọn. Ông bố chồng thật liều, bà mẹ chồng đến tự chăm mình còn khó, vậy mà giao chăm Song Sinh. Xô ra thu xếp xong đồ, Song Sinh nằm dưới đất lại khóc. Xô ra bế con lên. Cô dặn bà mẹ chồng, phải cho Song Sinh uống sữa đúng giờ, tuyệt đối không để đói. Ông bố chồng mang giày ra, nói sẽ tiễn bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng bảo Xô ra cứ yên tâm, mình sẽ cho con uống sữa đúng giờ. Nói xong liền quay đi, đến đồ đã chuẩn bị, cũng quên mang. Xô ra gọi lại nhắc đồ, bà mẹ chồng mới quay lại lấy túi. Với trí nhớ đó, chăm Song Sinh sao nổi, đến bản thân còn lo không xong. Ông bố chồng còn mắng bà mẹ chồng, bảo sao đãng trí vậy. Chuyện này khiến Xô ra càng lo, cô càng không yên tâm giao con. Cô nói muốn đi theo, ông bố chồng vẫn không cho, nói cô phải ở nhà chăm ông, không được đi đâu cả. Bắt Xô ra đi nấu cơm, chờ ông về ăn, nói đưa bà mẹ chồng tới nơi rồi về. Ông vừa ra khỏi cửa, Xô ra lại theo ra. Ông bố chồng không yên tâm, sợ cô trốn, nên để bà mẹ chồng đi một mình. Ông ở lại canh Xô ra. Bà mẹ chồng bị đuổi đi, trong nhà chỉ còn 2 người. Ông bố chồng lại gây sự, nói hôm nay bà mẹ chồng không về, bắt Xô ra nấu cơm. Xô ra nói con bệnh, không có tâm trạng nấu ăn. Cô muốn đi xem con, nếu sợ cô trốn thì cùng đi với cô. Ông bố chồng từ chối, bắt cô ở nhà, nói ông cần người chăm sóc.
còn bảo Xô ra trải thảm. Ông muốn ngồi nghỉ ngoài sân. Xô ra hỏi, sao ông không tự làm? Cô thật sự rất mệt. Ông bố chồng nói, mình già rồi, không chăm thì ai chăm? Xô ra cầu xin đừng ép cô nữa. Cô rất lo cho con. Ông bố chồng nói, khỏi lo vì ba mẹ chồng lo được. Xô ra nói, ông không tự trải thảm được sao? Cô thật sự không còn tâm trạng chăm ông. Ông bố chồng nói, mình đã lớn tuổi, nếu cô không chăm thì ai chăm? Xô ra cầu xin đừng ép cô nữa, cô đang rất lo cho Song Sinh. Ông bố chồng nói, Song Sinh không cần cô lo, ba mẹ chồng sẽ chăm được. Còn nói, Song Sinh bệnh là do Xô ra. Do cô không cho bú sữa có dinh dưỡng, NGI nào cũng chỉ pha sữa bột, nên Song Sinh mới bị bệnh. Xô ra nói, cô đâu còn sữa để bú. Ông bố chồng lại đổ lỗi cho Xô ra, bắt cô vào nhà cho bú ngay. Rồi ông ta cũng theo vào. Xô ra cũng thật khổ, sao không tự thuê nhà mà ở, cứ ở đây chịu uất ức. Ông bố chồng giục Xô ra đừng chần chừ, bắt cô mau cho con bú. Ông bố chồng đúng là khác người. Nhiếp Ảnh Gia cũng ngại nên rời đi trước. Anh ấy qua xem Song Sinh. Đến nơi thì thấy bà mẹ chồng đang rửa trái cây ăn, không rõ ai mua cho bà. Thấy Nhiếp Ảnh Gia cũng không nói gì, chỉ liếc nhìn một cái rồi cúi đầu ăn tiếp. Nhiếp Ảnh Gia qua xem Song Sinh, bé đang truyền nước, có lẽ hôm nay phải nằm lại viện. May là đứa nhỏ rất ngoan, không khóc không quấy, nằm yên trên giường điều trị. Truyền xong, bà mẹ chồng bế bé lên sang phòng khác làm khí dung. Có vẻ Song Sinh bị ho khan, cần điều trị khí dung. Lúc làm khí dung, bé không hợp tác, bắt đầu giãy giụa khóc. Bà mẹ chồng gần như không giữ nổi. May mà thời gian cũng hết. Ông bố chồng thật sai lầm, bắt bà mẹ chồng chăm Song Sinh là quyết định sai. Không biết ông ta nghĩ gì. Xô ra ngồi xổm khóc, không rõ khóc vì bị mắng hay vì lo bệnh của Song Sinh. Chỉ biết tâm trạng cô tệ lắm. Ông bố chồng mặc kệ, lại bắt đầu gây chuyện. Chỉ vào Song Sinh hỏi Xô ra, sao không chăm con? Song Sinh đói rồi, sao không cho bú? Còn mắng Xô ra không xứng làm mẹ, chỉ biết lười biếng, con đói cũng không lo. Xô ra nói, cô rất mệt mỏi, xin đừng gây chuyện nữa. Cô muốn yên tĩnh một chút, nếu con đói thật thì ông pha sữa cho bú. Ông bố chồng nói, Xô ra là mẹ, chăm con là việc của cô. Sao lại bắt ông làm? Ông đã lớn tuổi rồi, ông cũng cần người chăm. Nói xong lại mắng Xô ra, bắt cô ra ngoài lo cho con, tiện thể nấu cho ông ăn, vì ông cũng đói. Biên tập thấy ông bố chồng rất bất thường, có phải đang vào thời kỳ mãn dục, không thì sao càng lúc càng quá đáng. Xô ra bị ép nên ra khỏi phòng. Cô bế Song Sinh vào bếp, rửa mặt cho mình rồi lau mặt cho con. Ông bố chồng đứng sau thúc giục làm nhanh lên, còn mắng cô lề mề. Xô ra xong việc thì ngồi phòng khách, đặt Song Sinh xuống đất, rồi lại ngồi thẫn thờ. Ông bố chồng đứng nhìn, hỏi cô sao vậy? Sao không cho con bú? Con đói rồi. Cô muốn cháu tôi nhịn đói sao? Ông bố chồng nói mãi. Xô ra mới cử động, cô chỉnh lại Song Sinh, rồi bế lên cho bú. Ông bố chồng đứng bên cạnh, miệng vẫn mắng không ngừng, nói cô không biết thương con đói cũng không cho bú, chỉ nghĩ tới căn nhà lớn của mình. Xô ra cho bú xong, ông bố chồng mới im. Song Sinh đã no, Xô ra đặt con vào nôi, rồi du con ngủ. Ông bố chồng lại tới, nói mình đói, muốn ăn cơm, bắt Xô ra nấu ăn. Xô ra nói cô mệt, muốn nghỉ chút, nghỉ xong sẽ nấu. Ông bố chồng nói, không được, bắt nấu ngay bây giờ. Nói xong lại mắng tiếp, bắt cô mau làm cơm cho ông. Nhiếp Ảnh Gia mang trứng đến cho vợ cả, đồng thời mang theo một tin xấu. Nhiếp Ảnh Gia nói, chủ nhà đã gọi điện. Chủ nhà nói, em trai từ xa về, muốn ở lại căn nhà này, bắt vợ cả dọn đi, nhường chỗ cho em trai. Vợ cả nghe xong lời đó, vô cùng kinh ngạc. Cô hỏi, có phải anh nhầm rồi không? Cô đang ở đây rất yên ổn, sao chủ nhà lại đuổi cô đi? Nếu thật sự muốn đuổi, sao không tự tới nói? Nhiếp Ảnh Gia nói, chủ nhà nói rất rõ trong điện thoại, em trai ông ta chiều mai sẽ tới, cần ở lại đây. Vợ cả nói, chủ nhà làm vậy là sai, dù em trai không có chỗ ở, cũng không thể đuổi cô, cách làm này quá đáng. Cô đâu có làm sai gì. Nhiếp Ảnh Gia nhắc cô, có phải cô đang nợ tiền thuê? Có lẽ vì lý do này, vợ cả lúc này mới nhớ ra, cô đã nợ 1 tháng tiền nhà. Cô nói với Nhiếp Ảnh Gia, chắc chắn là vì chuyện này. Ngày mai cô sẽ đi làm thuê, kiếm tiền trả tiền nhà. Nhiếp Ảnh Gia nói, cô đúng là có nợ.
anh đã nói với chủ nhà rồi, sẽ trả sớm tiền thuê. Nhưng chủ nhà từ chối, nói tiền thuê không cần nữa, bắt vợ cả dọn đi ngay, nhường chỗ cho em trai. Vợ cả vẫn không tin. Cô nghĩ chủ nhà lấy em trai làm cớ. Chỉ cần trả tiền thuê thì vẫn được ở tiếp. Nên vợ cả xin số điện thoại, rồi tự gọi cho chủ nhà. Cô nói với chủ nhà sẽ sớm trả tiền thuê, đảm bảo không nợ nữa, mong đừng đuổi cô đi. Chủ nhà nói không phải cố ý đuổi, mà vì em trai ông ta dẫn theo vợ con về, là anh trai, phải sắp xếp chỗ ở cho em. Còn tiền thuê coi như bồi thường cho vợ cả. Nhưng trước khi đi, phải dọn dẹp nhà cửa, vì ông ta không có thời gian. Chiều mai em trai sẽ tới, bắt vợ cả thu dọn đồ, rời đi trước sáng mai. Chủ nhà lại xin lỗi, nói rằng biết việc này quá đột ngột, không thể tìm nhà trong một ngày. Mong cô hiểu. Vợ cả nghe xong, biết mình không còn chỗ ở, khóc càng đau lòng. Chủ nhà thu lại nhà rồi, vợ cả bắt đầu hoảng. Cô cầu xin đừng đuổi, giờ cô không tiền, không chỗ đi, đi rồi chỉ có lang thang. Chủ nhà nói không còn cách nào, không thể vì cô mà để em trai không chỗ ở. Vợ cả biết không thuyết phục được, đành xin một điều nhỏ. Cô chưa biết dọn đi đâu, muốn để hành lý lại, tạm trong nhà này. Khi ổn định sẽ quay lại lấy. Chủ nhà đồng ý. Ông nói với vợ cả, hôm nay dọn nhà cho gọn, đồ để lại thì gom một chỗ. Ông sẽ dặn em trai không động vào đồ đó. Rồi nhắc lại lần nữa, chậm nhất sáng mai phải đi, chìa khóa giao cho hàng xóm. Em trai sẽ sang lấy. Vợ cả cúp máy. Cô ôm các con vào lòng, rồi nói với con gái cả, chúng ta lại không có nhà rồi, sau này phải lang thang. Nói xong ôm con khóc nức nở. Thực ra, vợ cả rời đi cũng đúng, ít nhất Abu không còn tới quấy phá. Nhưng vợ cả không có tiền, rời đi chỉ có thể lang thang. Nhiếp ảnh gia chỉ lo được bữa ăn, không thể cho tiền thuê nhà nữa. Mọi thứ chỉ dựa vào cô. Vợ cả khóc một lúc, rồi nhớ ra còn việc phải làm. Cô đứng dậy thu dọn đồ. Các con khát nước, cô pha trà cho con uống, pha xong liền mang ra cho các con uống ở phòng khách, rồi quay lại dọn bếp. Nhiếp ảnh gia hỏi dự định tiếp theo. Vợ cả nói không muốn về nhà vì ghét bà mẹ chồng và xô ra. Nhiếp ảnh gia khuyên nên gọi cho anh trai nhờ giúp, nói rõ hoàn cảnh hiện tại, biết đâu anh ấy giúp được. Vợ cả từ chối gọi anh trai vì chị dâu quá cay nghiệt. Nếu anh trai giúp, chị dâu lại gây chuyện. Cô không muốn anh trai bị ép. Hai anh em thật quá hiền, cuộc sống đều khổ sở. Anh trai cưới chị dâu ngang ngược, ngày nào cũng bị bắt nạt. Vợ cả lại lấy Abu, rồi bị bà mẹ chồng và xô ra ức hiếp. Tương lai biết sống sao đây. Dù vô cùng luyến tiếc, vợ cả vẫn quyết rời đi. Cô nói với nhiếp ảnh gia sẽ đưa các con đi lang thang, ổn định rồi sẽ tìm việc, sau đó thuê nhà lại. Nói xong mở tủ lạnh, lấy bánh mì ra, cho vào túi mang theo, làm lương thực dọc đường. Vợ cả đã phạm sai lầm lớn khi còn ở đây. Lẽ ra nên đi làm thuê, nhưng cô không làm. Giờ phải dẫn con đi lang thang, các con lại phải chịu khổ. Cô mang theo đồ ăn, rồi vào phòng ngủ, lấy chăn màn ra, trải ra phòng khách, định gói mang theo khi lang thang ngoài trời. Còn có cái lót chống lạnh. Con gái cả mang đồ vào, đem quần áo phơi khô cho mẹ, bảo mang theo luôn. Thấy quần áo đó, vợ cả mới nhớ ngoài sân còn đồ. Rõ là hoảng loạn quá. Cô ra sân gom đồ phơi, rồi mang vào nhà, nhờ con gái cả giúp cùng cho vào túi. Đi lang thang không phải cách, ở ngoài thật sự rất khổ. Cô nên nghĩ cho các con, không tiền thì thuê nhà nhỏ, chỉ cần ba mẹ con ở được. Mọi người thấy sao? Vợ cả gom đồ ăn đã chuẩn bị, gộp chung với hành lý. Thu dọn xong, cô lấy thùng nước, định múc nước mang theo. Trời quá nóng, không thể thiếu nước. Khi đang múc nước, vợ cả lại lo lắng, nói không mang được đàn gà, chỉ đành để lại nuôi tiếp. Nhiếp ảnh gia nhắc nên bán gà đổi tiền, dù không nhiều, còn hơn bỏ không. Dù sao, cô cũng không ở đây nữa, nên bán lấy tiền. Vợ cả nói không nỡ bán, đợi sau quay lại lấy đồ tính tiếp.
Nước nhanh chóng đầy thùng. Cô đậy nắp lại, mang hành lý dắt các con đi, ra ngoài nhà. Cô chỉ về phía núi xa, nói hôm nay ở đó. Nhiếp Ảnh Gia nhắc, em trai chủ nhà, chiều mai mới tới, hôm nay vẫn ở được một đêm. Vợ cả nghĩ thấy đúng, tạm thời chưa đi, ngày mai mới đưa con rời đi.